Xin chào các bạn đã đến với kênh của mình, thì mình là Kem Chay TV. Thì theo một bạn comment ở dưới video của mình, đó chính là kêu mình hướng dẫn các kéo tâm bằng khẩu M500. Thì đó là bạn Thanh Nguyên. Không biết mình có đọc đúng theo các bạn không, nhưng mà nếu mình đọc sai thì cho mình xin lỗi nhé. Thì ok, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn luôn cách kéo tâm bằng khẩu M500 và 10 mẹo nhỏ để khiến cho các bạn kéo khẩu M500 dễ hơn nhé. Rồi thì mình sẽ vô huấn luyện để hướng dẫn với các bạn luôn. Thì ok, mình đã vô huấn luyện rồi. Thì bây giờ mình sẽ vô lấy súng vô lấy khẩu M500 rồi test thử với các bạn luôn. Rồi, ra M500 đâu đây. Mình chỉ sẽ dùng khẩu M500 chứ không dùng cậu súng nào để mà dự phòng đâu. Bây giờ mình sẽ vừa chơi và vừa nói cho các bạn biết về 10 cái mẹo nhỏ để các bạn kéo khẩu M500 dễ hơn nhé. Cái mẹo lưu ý nhỏ thứ nhất đó chính là các bạn đứng xa khoảng so với đối phương khoảng 20 mét nhé. Mình không biết đây nhiêu mét nữa mà các bạn có đứng xa khoảng này đó, thì các bạn có đứng xa đối phương của bạn khoảng tầm 20 mét. Đây, ui ra gần quá không kéo được đâu. Các bạn xa 20 mét đó. Mẹo thứ nhất là các bạn đứng xa 20 mét ra. Đây làm gì đây? Trời. Rồi tiếng các bạn đứng xa đối thủ 20 mét. Đâu rồi? Kia rồi, có cách thằng ví dụ này. Đấy, các bạn thấy cái ngừng kéo dễ không? Một phát lên đầu luôn. Đấy, đó là cái mẹo thứ nhất mà giúp các bạn kéo tâm khẩu M500 dễ hơn. Rồi, tiếp đến là cái mẹo thứ hai. Thì mẹo thứ hai đó chính là các bạn nên vô cái phần setting độ nhạy của mình, chỉnh từ 100 xuống nhé. Như máy mình là một cái máy khá là cùi với độ nhạy cũng không được cao, cho nên cái phần setting độ nhạy của mình thì nó chỉ đơn giản vậy thôi. Full 100 hết. Đó. Nếu máy của các bạn cũng như mình thì các bạn có thể chỉnh độ nhạy nhìn xung quanh full 100, còn nếu mà mấy các bạn có khỏe mạnh thì có thể chỉnh từ 100 rồi xuống từ 80 90 sao cho phù hợp với mỗi máy của từng bạn nhé. Thì cái độ nhạy mà nếu bạn muốn kéo tâm mà không có dùng nhắm thì tốt nhất bạn nên chỉnh độ nhạy nhìn xung quanh thôi, chứ đừng có nên chỉnh mấy cái khác nhé. Còn mà thì mấy cái khác nó cũng như nhau, nó không có mượt nổi. Thì cái này mình sẽ cải thiện nó và cái số 100 dần dần nó sẽ biến mất. Các bạn chỉ nên chỉnh cái nhìn xung quanh cái xuống từ sao cho vừa cái máy bạn. Với lại có nhiều máy không có được mượt, cho nên các bạn tốt nhất có nên chỉnh full độ nhạy full 100 cho mình. Bây giờ không kéo lên. Còn có một số máy thì chỉ còn kéo lên khoảng 10 là nó bằng 30 50 gì đó rồi. Còn kéo 100 thì chắc nó quá 10 là các bạn sẽ rất có kéo. Đó. Thì kéo tâm nó cũng phụ thuộc một phần vào cái máy nhé, chứ không phải là có máy nào thì cái máy nào kéo tâm được đâu. Có vài máy cũng không thể nào mà kéo tâm lên nổi. Đó thì cái mẹo thứ hai đó, mẹo nhỏ thứ hai với M500 đó là điều chỉnh độ nhạy từ 100 xuống từ từ sao cho hợp lý nhất với mỗi máy của từng bạn nhé. Rồi tiếp đến là cái mẹo nhỏ thứ ba dành cho khẩu M500, đó chính là bạn không được bắn liên tục. Các bạn phải viên đạn đầu tiên phải cách viên đạn thứ hai ít nhất 1 giây nha, cho cái tâm của nó bắn một cái này. Các bạn xem nè, bắn cái bắn kêu là tâm nó sẽ nổ rất là to. Đó, nếu các bạn bắn liên tục thì rất là khó kéo tâm. Đây mình sẽ bắn liên tục với các bạn xem, rất là khó kéo tâm luôn, cái đạn nó cứ lệch. Đó, ví dụ vậy thôi. Mình đang phải bắn đây. Rồi đây, dạ. Đó, các bạn không được bắn liên tục, các bạn phải đánh khoảng cách thời gian ra, nếu không đạn nó sẽ không đi đâu hết, rất là khó trúng đầu. Rồi các bạn nhớ nha, mẹo thứ ba là các bạn không được bắn liên thanh, không có được bắn mà liên tục nhiều phát một lần.
các bạn phải cách phát này, cái phát đầu, cách phát thứ hai đó chính là 1 giây. Phát trước cách phát bắn sau là 1 giây nhá. Đó thì nó sẽ dễ kéo tâm hơn. Rồi cái mẹo thứ tư. Rồi cái mẹo thứ tư mình muốn nói cho các bạn biết đó chính là nếu các bạn muốn bắn headshot dễ thì tốt nhất là các bạn nên đứng im. Vì sao mình nói im? Vì nếu các bạn mà có đi quay lại thì Tâm chảy vào đâu hết đó. Đó. Tâm này chảy vào đâu? Đó, còn đứng im là bắn được liền, một phát là ăn luôn. Đấy. Các bạn đứng im thì nó sẽ dễ, cái tỷ lệ headshot nó sẽ cao hơn nhé. Bây giờ mình sẽ test thêm người với các bạn nè. Rồi, mình sẽ test cho các bạn xem, đứng im nè. Đấy. Đứng im mình bắn nó sẽ dễ lên đầu hơn. Đó các bạn vừa thấy đó. Ai bắn đi. Rồi, cái mẹo búa thứ 5 mình muốn chỉ các bạn đó chính là nếu các bạn muốn bắn headshot từ xa. Ví dụ bạn bắn từ đầu cuối bên này. Bạn muốn bắn xa tít bên kia. Thì bạn tốt nhất bạn muốn bắn thì tốt nhất bạn nên bỗng ngắm. Bỗng nhắm. Sau đó ông ngắm để mà bắn dễ hơn. Rồi, đây gần quá mình không ví dụ được. Ngủ khỉ. Rồi. Các bạn bỗng nhắm, nếu mà bạn muốn bắn xa thì các bạn bỗng nhắm lên. Từ từ đâu, từ từ. Rồi các bạn bỗng nhắm. Từ từ bạn ơi. Rồi, gì đây? Dám bắn nè. Ui da, cái khẩu này Rồi nếu các bạn muốn bắn xa thì các bạn ôm nhắm cho mình. Đó. Ôm nhắm cho mình, sau đó tao ôm nhắm, kéo lên. Đứng xa thì cũng hơi khó kéo một xíu. Các bạn cứ tập nhé, nếu các bạn tập kiểu bỗng ngắm rồi tao ống ngắm kiểu này thì các bạn cái sót sao rất là dễ. Đó. Thấy không? Bỗng nhắm mình tao ống nhắm, sau đó các bạn kéo tâm lên. Rồi cái mẹo thứ 7 mình cái mẹo thứ 6. Mẹo thứ 6 mà mình muốn chỉ với các bạn đó chính là nếu các bạn mà muốn kéo tâm khi mà dưới 10m, dưới 10m khỏi tầm 10m thì tốt nhất các bạn nên kéo nhanh lên. Là kéo mạnh đó, không phải kéo nhanh đâu mà là kéo mạnh lên. Còn nếu đứng xa các bạn kéo nhẹ. Đứng xa thì kéo nhẹ, còn đứng gần thì kéo mạnh lên. Thì cái mẹo thứ 6 này mình cũng chưa có áp dụng nhuần nhuyễn. Đó thì mình cũng hơi ngáo. Cái mẹo thứ 6 này mình chưa có áp dụng nhuần nhuyễn cho nên chưa được. Đó các bạn thấy không? Bắn toàn vô người. Bắn y chang con boss. Mình sẽ bắn được. Tạm gần bắn được. Rồi đó, cái mẹo thứ 6 mình xong. Còn các bạn áp dụng thế nào thì tùy mọi người, chứ mình cũng không biết phải nói gì. Rồi, cùng đến với mẹo thứ 7. Thì cái mẹo thứ 7 mà mình muốn chỉ với các bạn để kéo khẩu M500 này dễ hơn đấy là các bạn không được lựa chọn cái chỗ bắn quá thấp với kẻ địch. Tốt nhất thì các bạn nên là chọn cao hơn hoặc là bằng nhé. Nếu các bạn mà chọn thấp quá cho các kẻ địch á thì có thể là các bạn sẽ không bắn được. Mình nói có thể là có khi là các bạn thấp hơn so với kẻ địch nhưng mà các bạn vẫn có thể bắn được. Đó, các bạn đứng chỉ cần không quá thấp, không quá cao, đứng tầm trung bình giữa cao với thấp, các bạn là có sẽ dễ bắn headshot hơn. Không được lựa chọn rồi bắn quá thấp đâu. Rồi mình sẽ lên đây, không lựa chọn bắn quá thấp này các bạn có thể đứng ở đây mà bắn. Đấy, tốt nhất là các bạn nên đứng cao hơn xíu hoặc là thấp hơn xíu để có thể dễ bắn hơn. Thì tốt nhất các bạn nên đứng cao đi, cao hơn lúc dễ bắn. Rồi thì tiếp đến là cái mẹo thứ 8. Thì cái mẹo thứ 8 này các bạn có thể là sẽ khó thể sử dụng. Vì sao? Vì cái mẹo này là phụ thuộc vào mỗi tinh thần của các bạn. Đó chính là các bạn phải tự tin
Các bạn phải tự tin. Không lo sợ là mình có thể bắn được headshot được hay không. Các bạn cứ bắn hết mình. Các bạn cứ bắn hết mình, các bạn đừng có lo là mình có bắn headshot được hay không nhé. Các bạn cứ bắn hết mình thôi, đừng lo là mình bắn được hay không. Các bạn đừng có lo sợ, các bạn cứ tự tin vào, tự tin. Các bạn sẽ hãy cứ tưởng tượng đến cái cảnh mà mình bắn headshot được. Cứ tưởng đến cảnh đó, các bạn sẽ thành công. Đừng. Các bạn có tưởng đến cái cảnh mà các bạn chiến thắng á, thì chắc chắn các bạn sẽ thành công được. Rồi cái mẹo thứ 9 mà mình muốn nói cho các bạn biết đó chính là đầu tiên các bạn phải ghim tâm. Các bạn muốn bắn mà headshot được đối phương là đầu tiên các bạn phải ghim tâm. Ví dụ như này, các bạn mà không ghim tâm này, các bạn chưa ghim tâm này, các bạn bắn không được cái gì hết. Đó. Không, các bạn không ghim tâm này, các bạn bắn mà không được cái gì hết nè. Đầu tiên các bạn ghim tâm được về đối phương, ghim tâm chuẩn vào. Đó, các bạn thấy không? Mình mà không ghim tâm là bắn không bao giờ headshot được. Còn nếu các bạn muốn dễ ghim tâm hơn thì các bạn có thể là dùng nhắm. Ví dụ đứng xa quá thì các bạn cứ dùng nhắm. Dạ, đừng có dùng shotgun bắn em. Trời, bắn nhiều quá mà lát máy luôn. Trước khi bắn. Đừng. Trời ơi. Đó, thì các bạn chỉ nói là ghim tâm vào đối phương trước rồi bạn bắn sau nhé. Đầu tiên các bạn cứ bắt cái tâm của đối phương như mình. Muốn bắt tâm dễ thì các bạn cứ bật ống nhắm. Bật ống nhắm rồi để cái setting đó chính là ngắm mục tiêu đó là thường. Đó. Các bạn để ngắm mục tiêu là thường. Đó, các bạn ống ngắm sao chỉ cần bật ống ngắm lên. Đấy, ghim tâm. Đó. Rồi cái mẹo cuối cùng, cái mẹo thứ 10 mà để các bạn bắn headshot bằng M500 vậy hơn, đó chính là các bạn núp và bắn sau lưng của đối phương nhé. Ví dụ đây, núp từ đó, này mình chưa núp, cái này mình chưa núp. Ấy, thì cái mẹo thứ 10 này không phải lúc nào các bạn áp dụng được, bởi vì là không có khi nào không có nhiều lúc mà các bạn đứng sau lưng người ta mà bắn đâu, người ta nhìn thấy hết. Headshot, bùm, headshot bùm. Đến với bạn. Trời ạ. Rồi. Đó. Thì đó là 10 cái mẹo mình muốn nói các bạn biết. Thì giờ mình sẽ tổng hợp lại và nói một lần luôn như các bạn tổng hợp. Thì cái này có thể các bạn ghi ra giấy hoặc các bạn nhớ tại chỗ luôn. Rồi bây giờ mình sẽ đọc lại cái 10 cái mẹo mà các bạn có thể áp dụng vô để dễ bắn headshot bằng khẩu M500 hơn. 1. Cách xa hơn 10 m. 2. Điều chỉnh độ nhạy từ 100 xuống từ sao cho phù hợp với mỗi máy. 3. Không được bắn liên tục, phải cách ít nhất 1 giây để bắn phát tiếp theo. Phát trước cách phát bắn sau ít nhất 1 giây. 4. Tốt nhất nên đứng im để dễ headshot hơn. 5. Bật ống nhắm rồi tắt ống nhắm, sau đó kéo nhẹ từ từ lên nếu muốn bắn headshot từ xa. 6. Xa thì kéo nhẹ, gần thì kéo mạnh. 7. Không được chọn chỗ bắn quá thấp so với kẻ địch. 8. Tự tin, không lo sợ có bắn được headshot hay không. 9. Ghim tâm chuẩn vào đối phương trước khi bắn. Và 10. Núp và bắn sau lưng. Rồi, đó là những cách kéo tâm bằng M500 để headshot đối phương theo cái ý của mình. Và tất cả mình đã chia sẻ lại hết các bạn rồi. Thì thôi, video của mình đến đây kết thúc.
Nếu các bạn thấy hay thì hãy like, share, còn nếu tốt nữa thì cho mình một lượt đăng ký và comment phía dưới xem mình có thiếu gì không để mà mình khắc phục ở những clip sau nhé. Ok, chào tạm biệt các bạn.